40 cán bộ chiến sĩ đã được Công an huyện Đất Đỏ trao huy chương vì an ninh Tổ quốc, huy chương chiến sĩ vẻ vang. Dịp này, 46 cán bộ cũng được thăng cấp bậc hàm, nâng bậc lương. Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo huyện Đất Đỏ mong muốn cán bộ chiến sĩ công an huyện tiếp tục phát huy hơn nữa tinh thần trách nhiệm, không ngừng học tập rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị tư tưởng, trình độ chuyên môn nghiệp vụ, chủ động kịp thời tham mưu và xử lý tốt các tình huống liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng lực lượng công an huyện ngày càng trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.